So beautiful out here. And thank you for joining us as we announce a massive and groundbreaking expansion in our testing capability for the China virus. And as you know, it's already setting records like nobody's ever seen before. Last week, we crossed a historic milestone when the United States conducted our 100 millionth test. Tuần trước thì Hoa Kỳ đã Any other country. làm 100 triệu cái xét nghiệm hơn tất cả các nước khác. Second seems to be India with 1.5 billion people, and the numbers would be probably at least 50 million more tests by us. Nước thứ nhì là 50 triệu xét nghiệm là của nước Ấn Độ với 1.5 tỷ người. Chúng tôi có ông Phó Tổng thống Mike Pence cũng như là ông Bộ trưởng Bộ Giáo dục, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Bộ trưởng Bộ Y tế, Bộ trưởng Bộ Giáo dục. We're also joined by Mississippi Governor Tate Reeves, và có tremendous victory. thống đốc của Mississippi nữa. And as well by Abbott CEO Robert Ford. Robert, thank you very much. Great job. Today I'm pleased to report that we're announcing our plan to distribute 150 million Abbott rapid point of care tests in the coming weeks, very, very soon. Chúng ta sẽ có 150 triệu cái điểm để mà xét nghiệm. Hàng 50 triệu xét nghiệm đã được đưa ra để mà bảo vệ những cái cộng đồng mà dễ bị tổn thương. 18 triệu ở các nhà historically black colleges and universities and also tribal nation colleges. Rất nhiều triệu ở rất nhiều những cái nơi khác nhau. Kể cả những cái nơi như là những cái cộng đồng người da đen, những cái nơi đại học của người da đen vân vân, của những người da đỏ. Would allow every state to, on a very regular basis, test every teacher who needs it. This continues our critical effort to use testing to protect high-risk communities. These new Abbott rapid point of care tests are easy to use and return results within just minutes. Những cái xét nghiệm này sẽ có bảo vệ được nhiều cộng đồng và cũng như là sẽ có kết quả rất là nhanh trong nhiều phút, chỉ vài phút mà thôi. Nhanh nhất là 15 chậm nhất là 15 phút. We'd have to find these massive laboratories with tremendously expensive equipment. Now we're down to something that you'll see that is really from a different planet. I would like to ask Admiral Giroir to come up and demonstrate how these tests are performed. He'll do this very nicely, I think. Good luck. Hope you don't test positive. Ông Admiral sẽ lên để mà có làm mẫu cái xét nghiệm. As of today, the nation has performed over 111 million tests for the virus causing COVID. On 13 separate days, we have achieved tests over 1 million per day. Ông cho biết rằng là cho tới nay thì Hoa Kỳ đã có 111 triệu cái xét nghiệm rồi. We are now at an inflection point in testing. We now have available on average 3 million tests per day. Trên 1 triệu xét nghiệm mỗi ngày. Nearly half of our current tests are rapid point of care. All of the actions of your administration, including aggressive use of multiple titles of the DPA, hundreds of millions of dollars in HHS and DoD investments, and regulatory flexibility, including over 200 FDA emergency use authorizations, clear enforcement discretion, and application of the PrEP Act have led us to this inflection point. Đó là những cái đầu tư của chính phủ này đã đưa tới cái giai đoạn hiện nay của đất nước. The Trump administration awarded a contract for $760 million to Abbott for the delivery of 150 million of these Abbott Binax Now rapid tests. Chính phủ Trump đã có một cái contract với lại cái hãng Abbott để mà có các cái loại xét nghiệm như là cái miếng vừa đưa lên đó. And it's made by Puritan. And the reason why Puritan swabs are here is because the administration used the DPA and $120 million in investment
to ông make giới thiệu these những swabs cái able to use đầu tư by của chính phủ vào các hãng tư nhân để mà làm những cái loại xét nghiệm khác nhau như vậy đó. It's in 15 minutes the result. Testing may be 15 phút performed by có kết laboratories quả. with a clear certificate of waiver. This is not a home test, but during the health emergency, SEMA Verma and CMS permits laboratories to extend their certificate to operate in temporary sites like schools or churches or parking lots. Đây không phải là những cái xét nghiệm mà để làm tại nhà, nhưng mà trong trường hợp khẩn cấp, cho nên là đã có những cái mở rộng ra nhiều cái nơi xét nghiệm như là nhà thờ, trường học, vân vân. Ông đang giới thiệu một cái cách xét nghiệm rất là dễ dàng. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nhỏ 6 giọt nước, 6 giọt dung dịch vào một cái chỗ đó. This is not the deep brain biopsy that we talk about. Xong rồi ông lấy cái cây này. But it can be done supervised. It's this easy. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Và ông ngoáy vào cái mũi cũng không có sâu lắm. 5 lần bên này, 5 lần bên kia. Không phải là loại mà đâm sâu vào giống như trước đây nữa. Đó là làm như vậy xong rồi 15 phút nữa là xong. Rất là tinh vi. Mỗi kỹ thuật rất là cao để mà có một cái miếng xét nghiệm như vậy đó. And we have already shipped 2.1 million tests to 7,600 nursing homes, over 900,000 và đã gửi rất là nhiều những cái loại xét nghiệm như vậy tới những cái nơi như là nhà nuôi dưỡng người già, những cái nơi của các cái nơi chăm sóc của những người da đỏ, vân vân. This is in addition to the continuing support to other priorities like nursing homes. Allocation to states and territories is based strictly on their relative population. Governors have the flexibility to use these tests as they deem fit, but we strongly encourage thống đốc có thể sử dụng cái that are uniquely loại này một cách thích hợp theo cái từng tiểu bang như vậy, nhưng mà họ cũng nhưng mà liên bang khuyến khích là responding to outbreaks specifically in certain demographics or locations and screening of surveillance in congregate settings. Mr. President, we just completed a briefing to the governors and their state health officials from the sit room, and we heard words like game changer for their states. Ông nói rằng là văn phòng của ông vừa mới bàn thảo với lại nhiều thống đốc về những cái kế hoạch này, và các thống đốc có cái phản hồi rất là tích cực với như vậy. Bây giờ là ông thống đốc của một tiểu bang lên có ý kiến. Cảm ơn ông tổng thống cho cái sự lãnh đạo của ông trong cái vấn đề này. It was said by Republicans and Democrats alike earlier. This is a game changer. In our state of Mississippi, our K-12 schools have been open for 9 weeks. Our institutions of higher learning have been open. Đây là một cái chiến thuật mà có thể nói là thay đổi cái cục diện đó. We have testing available now at least once a week in every county of our state. What this allocation is going to allow for us is we will have testing available for our K-12 teachers every single day going forward. Ông nói là với cái xét nghiệm như thế này thì sẽ rất là sẵn sàng để cho các học sinh khi quay trở lại trường rất là thường xuyên, có thể cho họ xét nghiệm rất là thường xuyên. And while we have 75 to 80% of our kids back in the classroom, we want to get 100% of our kids back in the classroom. Với cái hy vọng là từ 75 tới 80% và cho tới 100% chắc trẻ con quay trở lại trường. Cái sự tập trung đối với lại những cái cộng đồng người da đen rất là quan trọng đối với lại tiểu bang Mississippi. And Mississippi Valley State University, 3 of our 8 institutions of higher learning will get an allocation of these tests. And it's going to make a difference. Nhiều cái đại học với nhiều người da đen ở Mississippi sẽ được nhận những cái xét nghiệm như thế này. Xin cảm ơn ông thay mặt cho nhân dân ở Mississippi. Cảm ơn ông. In a short period of time, my administration has built the most advanced testing system in the world.
Trong một thời gian ngắn thì chúng ta đã xây dựng được những cái loại xét nghiệm nhanh nhất, tiến bộ nhất trên thế giới để mà chống lại cái đại dịch này. Chúng ta đã cắt bỏ rất là nhiều thủ tục và cũng như là sử dụng cái tốc độ chuẩn thuận và nhanh chóng. $171 million to expand testing production. We've done nearly twice as much testing per capita as France, Italy, and Germany, and over 6 times more testing per capita than South Korea. Đưa tới cái vấn đề mà xét nghiệm nhanh gấp đôi tính theo đầu người so với lại các nước ở châu Âu. We performed nearly 40 million more tests than India, and by the end of next month we will have over 100 million tests available in the market. Còn nhiều hơn là cả nước Ấn Độ nữa. Those are the quick ones, and they're really the ones that have the best impact with the results in less than 15 minutes. We've also prioritized resources. Và ông nhắc lại cái tốc độ là 15 phút là xong đó. Including nursing home residents, we delivered rapid tập trung vào những cái nhà người già, những nơi mà chăm sóc người già. We opened over 1,000 community testing sites in low-income communities. Nobody could have done có thêm 1.000 cái chỗ để mà xét nghiệm ở những cái cộng đồng người thu nhập thấp. To combat the virus. And it's important to remember that as younger and healthier people return to work, nên nhớ rằng là những người khỏe đó và trẻ đó họ có thể quay trở lại làm việc. We will identify more cases and và chúng ta sẽ xét nghiệm họ nhiều hơn để mà phát hiện. This should not cause undue alarm. The total number of cases is not the full metric of success. Hospitalization capacity and mortality rates are far more instructive metrics. As we do more tests, you're going to have automatically more cases. Đương nhiên là khi mà làm xét nghiệm nhiều hơn thì sẽ có nhiều cái ca lây nhiễm hơn. We can do both as Florida, Arizona and other states have recently shown. Cái việc này để cho những người mà dễ bị nhiễm thì có thể ở tại nhà và những người khỏe thì có thể là việc tiếp. Due to advances in treatment, the fatality rate has fallen 85% since April. Our excess mortality has been considerably lower than comparable countries. Excess mortality compares total deaths during a pandemic to what we would be expected in a normal year. This is a critical measurement because it includes undetected China virus deaths along with deaths resulting from lockdowns. And lockdowns can be very harmful. Ông nói rằng là khi cái chuyện mà đóng cửa thì cũng là cái chuyện rất là nguy hiểm của cái việc đóng cửa. Europe has experienced a 50% greater excess mortality rate during the virus than the US, and their economic contraction has been far more severe. Ông cũng so sánh với lại châu Âu là cái tỷ lệ chết, tỷ lệ tử vong nó cao hơn nữa. 50% cao hơn. We're doing very well with the vaccines, as most of you know. 4 vaccines are now in the final stage of trials. Ông nhắc tới 4 cái vaccine đang sắp sửa được chuẩn thuận. Nếu mà được chuẩn thuận thì trong vòng 24 giờ đồng hồ là sẽ có cái hệ thống phân phối ra. Cái hệ thống cho quân đội đã mà sẵn sàng để mà có thể phân phối. Trên 100 triệu liều sẽ có sẵn sàng trước cuối năm. Năm tới chắc chắn là sẽ là một năm thành công trong lịch sử. Ông Mike Pence là cái người lo về cái vấn đề Covid đó, sẽ phát biểu. Phó Tổng thống. Hôm nay là ngày lịch sử. Và một ngày lịch sử khác là sắp sửa tới, đó là cái ngày mà nước Mỹ sẽ có vaccine. It's a testament to your leadership, Mr. President. It's a testament to this great team that you've assembled. Ông nói tới 150 triệu cái xét nghiệm nhanh được đưa ra. Testament to the partnership that we forged with governors like Governor Reeves
all across America. And it's a testament to great companies like Abbott Laboratories and the thousands of employees who, Mr. President, I know have literally worked around the clock since those early days in this pandemic, when you brought in the greatest research companies in America. Nhiều công ty tư nhân đã làm việc suốt ngày suốt đêm để mà có thể cung cấp được những cái nguồn như là nguồn xét nghiệm nhanh cũng như là để mà phát triển cái vaccine. More effectively slow the spread, flatten the curve, protect the vulnerable, and save lives. Mr. President, today's cuối cùng là announcement để is really bảo vệ được những emblematic người of mà the dễ lây public-private nhiễm và partnership that you forged cứu được nhiều mạng người. from the early days of this pandemic. As you said, we met today with the nation's governors. The White House Coronavirus Task Force completed our 38th conference call with America's governors. Hôm nay là coi như là cái cuộc nói chuyện là lần thứ 38 của đội đặc nhiệm với lại những cái thống đốc của toàn nước Mỹ. Put the health of America first, but you also challenged us and you challenged American industry to bring the full power and innovation of the American economy to bear on this moment. And whether it be PPE, where we forged a partnership to see to the delivery and the manufacture of hundreds of millions of personal protective equipment, whether it be how we started with 15,000 nói rất là nhiều những cái vật liệu y tế đã được sản xuất hàng triệu. GE Healthcare, Ford and General Motors, we have over 150,000 ventilators. Rất là nhiều, 140.000 các loại máy thở, 150.000 các loại máy thở. Những loại những cách chữa trị đã được phát triển như là loại thuốc Remdesivir hoặc là loại chữa trị bằng plasma, bằng huyết tương. Và chính ông Tổng thống đã lãnh đạo để mà có thể làm những cái điều này nó có thể được thực hiện. Chúng ta đã không có tất cả những thông tin gì về vấn đề COVID cho tới giữa tháng 2. Mà trong tới cuối tháng 2 thì chúng ta đã có hàng nhiều chục ngàn cái xét nghiệm. Và giờ đây chúng ta có rất là nhiều những cái xét nghiệm ở trên toàn quốc. Also, Mr. President, we've delivered to nearly 14,000 nursing homes in America point of care tests already. Chúng ta đã đưa ra những cái điểm xét nghiệm, những cái loại xét nghiệm nhanh ở cho 14.000 cái nhà người chăm sóc người già. Are in nursing homes, but 40% of those that have lost their life have been in nursing homes, and so we've surged those resources and surged them to vulnerable populations. 40% những người đã qua đời đó là qua đời ở tại những cái nursing home. Chúng ta thấy được những cái thông số đó. Nên chúng ta sẽ tập trung vào những cái nơi mà những người có thể dễ bị tổn thương cũng như là dễ những cái nơi chăm sóc người già. 100 million tests to each state and territory in the country free of charge, so they can begin to deploy those tests. Chúng ta sẽ tiếp tục đưa ra hàng trăm triệu cái xét nghiệm một cách miễn phí cho những cái nơi như vậy. We expressed a hope to all the governors today that they would particularly use these Abbott Binax tests to open up American schools. Hy vọng là tất cả những cái thống đốc của các tiểu bang sẽ sử dụng cái loại xét nghiệm của hãng Abbott để mà có thể hỗ trợ cho cái việc các trường học tiếp tục mở lại. Những xét nghiệm mà là để giúp đỡ cho học sinh đi học trở lại và giữ cho học sinh đi học trở lại. Đây là một cái thời gian rất thử thách của đất nước chúng ta. Những cái tỷ lệ giờ đây thì những cái tỷ lệ mà nhập viện cũng như là tử vong nó đang giảm xuống. More than 10% positivity rate now, only 3 parishes are testing positive over 10%. Arizona was testing 20% positivity rate now.
Now it's less than 4% consistently. Có những nơi đã từng là 20% xét nghiệm là bị dương tính, bây giờ đây thì còn chỉ có 4%. In the Midwest and the Near West, and with this historic advance in testing that's being distributed, 150 strong around the country, as President, the American people should anticipate that cases will rise in the days ahead. Người Mỹ sẽ trông đợi là thấy các cái ca nhiễm, báo cáo về các ca nhiễm sẽ tăng trong những ngày tới. Đó là tại vì public and private partnership that you forged, because of this whole of government approach. We're ready. As we proved through the outbreak in the Sun Belt this summer. Chúng ta đã sẵn sàng để đối phó. Any community, any state that's impacted with rising cases, any school that's impacted will have the PPE, will have the supplies, will have the medicines. And as you said, Mr. President, we will continue. Những cái nơi nào mà bị ảnh hưởng thì sẽ có rất là đầy đủ những cái vật liệu để mà có thể đối phó đó. Và chúng ta sẽ cùng với nhau đưa cái đại dịch này trở thành một cái thứ đằng sau lưng của chúng ta. Cảm ơn ông Tổng thống về cái vấn đề về cái việc lãnh đạo của ông. Thank you very much, Mike. Scott Atlas, would you say chúng ta sẽ không nghỉ ngơi cho tới khi mà chúng ta triệt tiêu được cái đại dịch này. Where you see us going, please. Một ông bác sĩ cố vấn của ông Tổng thống nói chuyện. I also want to echo the congratulations to the team, the task force, Admiral. Tôi muốn nhắc lại là cảm ơn cái đội đặc nhiệm trong cái vấn đề mà xét nghiệm. Giờ đây chúng ta có một cái loại xét nghiệm rất là tuyệt vời, tân tiến, không cần phải cái máy móc gì cả và rất là nhanh. Và bây giờ chúng ta đã làm được một cái loại xét nghiệm mà lẽ ra là đúng là cái loại xét nghiệm cần thiết để mà có thể cứu được người. Chúng ta sẽ thấy có nhiều cái ca nhiễm tăng lên đó, tại vì ta sẽ làm xét nghiệm nhiều hơn mà. Nhưng mà chúng ta không thấy có cái vấn đề mà quá tải nhà thương. Chúng ta đưa tới những cái nơi, một lần nữa ông nhắc tới những cái nơi mà chăm sóc người già, những người mà dễ lây nhiễm. Vâng, còn vaccine thì đang được phát triển một cách nhanh chóng. And there really should be, as I've said many times, the fear is not the issue here. We really have a handle on what's going on. We know what to anticipate. Và bây giờ đây thì không còn cái vấn đề nỗi sợ nữa, mà chúng ta biết rõ được là chúng ta cần phải làm. Well, thank you very much. Tremendous progress is being made, and I say it, and I'll say it all the time. We're rounding the corner. Tôi đã nói rồi là rất là nhiều những cái thành quả đã được đạt được. Chúng ta đang vây lại cái đại dịch đó. Vaccine thì sẽ ra có sớm. Họ đang xét nghiệm ở những giai đoạn cuối. Xin cảm ơn rất nhiều. Right from the beginning, great job by Abbott. Cảm ơn công ty Abbott. Coi như là hôm nay là không có nhận câu hỏi, chỉ có thông báo mà thôi. Cuộc nói đúng là cuộc thông báo chấm dứt một cách nhanh chóng, không có đặt câu hỏi trong ngày hôm nay. Một cách tóm tắt là ông cho biết là cái xét nghiệm đã được đưa ra rất là nhiều, trên 110 triệu cái xét nghiệm, so với lại Ấn Độ là nước đông 1.7 tỷ thì lại là ở cái nước thứ nhì với khoảng 50 triệu xét nghiệm. Và ngoài ra ngày hôm nay thì giới thiệu cái bộ xét nghiệm của hãng Abbott rất là dễ dàng, với một cái miếng cạc tông như nãy mọi người đã thấy đó, là nhỏ 6 giọt nước vô, 6 giọt dung dịch vô, rồi lấy cái cây que khều ở bên ngoài cái lông, gần ở trong mũi thôi chứ không quá sâu, và đặt vào thì 15 phút sau sẽ có kết quả.
Đó là những cập nhật về của vấn đề xét nghiệm trong thời gian hiện nay. Xin chào mọi người và xin hẹn gặp lại.